Xin chào mọi người đến với kênh Anh Minh Review. Kết thúc tập trước, sau khi biết tin Hoàng triều Đại Hạ xuất quân tiến đánh Bắc Mang, làm cho Thiên Kiếm Thánh Địa vô cùng tức giận, thế nên mượn cơ hội này, hai vị cường giả của Thánh Địa được cử đến Đại Hạ để răn đe hoàng đế của Hoàng triều này một trận, đồng thời tìm hiểu xem tên kiếm khách mấy ngày trước diệt sát hơn 30 tông môn của Bắc Hoang có liên quan gì với Hoàng triều này không. Mà tin tức Thiên Kiếm Thánh Địa đang tiến đến Hoàng triều rất nhanh đã truyền đến tai Hoàng đế Đại Hạ. Vì biết rất rõ sức mạnh của thánh địa này, nên Hoàng đế Đại Hạ liền cho gọi hai nhi tử của mình là Ngũ Hoàng tử và Bát Hoàng tử đến để bàn bạc. Theo như hắn nói, thì chinh phạt Bắc Mang nhất định phải đánh, thế nhưng hắn cũng không muốn vì chuyện này mà đắc tội với Thiên Kiếm Thánh Địa. Nếu như Đại Hạ Hoàng triều có chỗ dựa vững chắc, thì cũng không cần phải sợ Thiên Kiếm Thánh Địa nữa. Nghe được lời này, Ngũ Hoàng tử như bừng tỉnh, vì có một lần được nhờ Từ Dương giúp đỡ, thế nên hắn liền tiến cử vị lão tổ của Thiên Lam Tông này cho phụ hoàng mình luôn. Quyết định xong chủ ý, Ngũ Hoàng tử lập tức tiến đến Thiên Lam Tông để gặp Từ Dương ngay, sau đó thì thẳng thắn nói ra vấn đề của mình, đó là cuộc chinh chiến Bắc Mang đã làm Thiên Kiếm Thánh Địa tức giận, mà hiện tại Hoàng triều vẫn không có biện pháp nào để vẹn toàn đôi bên, để vừa có lý do tiến đánh Bắc Mang, vừa có thể trấn an Thiên Kiếm Thánh Địa. Thế nên hắn muốn mời Từ Dương đến tham dự đại yến trong hoàng cung vào 3 ngày sau, với tư cách là người đứng đầu giới tu hành, để giúp Đại Hạ Hoàng triều giải quyết vấn đề này. Từ Dương nghe xong thì cân nhắc trong phút chốc, cuối cùng cũng gật đầu đồng ý. Thời gian 3 ngày rất nhanh cũng trôi qua, lúc này ở bên trong hoàng cung Đại Hạ, Từ Dương được bố trí ngồi ở hàng đầu tiên bên trái, tỏ rõ địa vị của người đứng đầu tông môn đệ nhất. Cũng trong yến hội đó, một lão thần thuộc phe thế lực của Ngũ Hoàng tử đứng ra lên tiếng, lão muốn hoàng đế phong Từ Dương làm thái phó, sau đó chọn một đồ đệ trong các vị hoàng tử để truyền thụ công pháp. Đối mặt với tình huống trước mắt, làm Từ Dương có chút lúng túng, nếu như bản thân không đồng ý thì sợ rằng Thiên Lam Tông sẽ không được hoàng triều che chở nữa. Suy nghĩ một hồi thì Từ Dương cũng lên tiếng, theo như lời hắn nói thì chuyện tu luyện không thể cưỡng cầu, mặc dù tu vi của hai vị thái tử khá cao, nhưng vấn đề võ kỹ thì có hơi kém, thế nên hắn muốn tại chỗ truyền thụ 7 chiêu kiếm thuật, nếu ai trong thời gian ngắn có thể lĩnh ngộ được nhiều hơn thì sẽ thu người đấy làm đệ tử. Và sau khi được hoàng đế Đại Hạ đồng ý, Từ Dương lại quay sang hai vị hoàng tử lên tiếng nói, 7 chiêu kiếm này của ta không tầm thường, cũng chưa có truyền cho ai bao giờ, nói cách khác, ai học xong 7 chiêu kiếm này thì trong tương lai cũng sẽ có những cơ duyên khác, một khi đã lựa chọn thì sẽ không còn đường lùi. Nghe mấy lời này, mặc dù không hiểu Từ Dương muốn nói gì, thế nhưng hai người vẫn gật đầu đồng ý. Từ Dương thấy vậy cũng không nói gì thêm nữa, hắn bảo hai vị hoàng tử nhắm mắt lại để tiếp nhận truyền thụ. Giọng nói vừa rơi xuống, một quang kiếm màu xanh liền được ngưng kết trên đỉnh đầu Từ Dương, cuối cùng hóa thành hai đạo linh quang màu xanh, đồng thời tràn vào trong mi tâm của Ngũ Hoàng tử và Bát Hoàng tử. Chứng kiến một màn này, khiến toàn bộ Hoàng triều Đại Hạ phải trợn mắt há mồm nhìn Từ Dương, bởi vì nếu có thể dùng phương pháp truyền hồn niệm cho động thiên cảnh cường giả để chỉ dạy, thì điều này chứng tỏ tu vi của Từ Dương đã vượt qua động thiên cảnh rồi, thế nhưng theo như bọn họ quan sát, thì tu vi của Từ Dương vẫn chỉ là luyện khí kỳ mà. Trong khi đám người này còn đang không hiểu cảnh giới của Từ Dương đến cùng là gì, thì lúc này Từ Dương cũng hoàn tất truyền thụ, mà hai vị hoàng tử cũng theo đó mà mở mắt ra, lập tức tiến hành luận bàn luôn. Hai người cũng không có vận dụng linh lực, mà chỉ mô phỏng lại kiếm đạo mà Từ Dương vừa chỉ dạy để giao đấu mà thôi. Cả hai cũng không biết, kiếm pháp mà Từ Dương truyền thụ cho mình chính là Quang Vân kiếm ý, mà hắn đã cảm ngộ được ở trong động phủ kia. Mặc dù truyền thụ cho hai người chỉ là phần nhập môn tương đối thô thiển, thế nhưng cũng đủ cho người bình thường học trong mấy trăm năm rồi. Quay lại với hai vị hoàng tử, sau một hồi luận bàn, thì hai người cũng diễn hóa được ra 7-8 phần của 7 chiêu kiếm thuật mà Từ Dương truyền thụ. Kết quả cuối cùng là Ngũ Hoàng tử nhỉnh hơn một chút, nên giành chiến thắng. Mà vị lão thần trước đó thấy vậy thì liền lên tiếng nói, thiên phú kiếm đạo của Ngũ Hoàng tử càng ngày càng hiện rõ, rất thích hợp để bái nhập vào Thiên Lam Tông. Thế nhưng đúng lúc này, cửa chính nơi đây liền bị trấn nát, mà mấy tên thị vệ canh cửa cũng theo đó mà bị đánh bay vào trong. Động tĩnh lớn như này tức khắc thu hút ánh mắt của tất cả mọi người nhìn tới, đã thấy hai lão giả hiên ngang đi vào, thanh âm tràn đầy ngạo mạn vang lên nói, kiếm tu giỏi nhất thiên hạ, sao có thể bái nhập vào tông môn thấp kém đó được, như vậy quả là phung phí của trời. Về phía Từ Dương, nhìn hai lão giả này, thần sắc hắn vẫn bình thản như trước, hắn vẫn ngồi tại chỗ thong thả uống trà, rồi bảo hai vị hoàng tử là đã đến lúc thể hiện thân thủ của mình rồi. Nghe Từ Dương nói vậy, Ngũ Hoàng tử và Bát Hoàng tử đồng thời cầm kiếm vọt lên, thi triển ra Quang Vân kiếm ý vừa mới học được để nghênh đón hai lão giả này. Mà về phía hai lão giả kia, khi nhìn thấy kiếm pháp mà hai vị hoàng tử này thi triển ra, thì cảm thấy vô cùng hoảng sợ, hai người cũng không dám lơ là chút nào. Một hư ảnh cự kiếm màu xanh đồng thời xuất hiện sau lưng hai người, kịch liệt va chạm với Quang Vân kiếm ý của hai vị hoàng tử. Tức khắc, kinh khủng kiếm ý liền bạo phát ra, đem hai vị hoàng tử trấn cho bay ngược về sau. Từ Dương thấy vậy liền vung tay lên, chén trà trong tay theo đó bay ra, đem thân thể của hai vị hoàng tử đỡ trở về, đồng thời thông qua chén trà đem linh lực mạnh mẽ truyền vào trong cơ thể hai người họ, giúp hai người tránh bị tác động của ngoại lực, nhẹ nhàng hạ xuống đất. Thấy một màn này, khiến hai lão giả kia nhất thời ngơ ngẩn tại chỗ, sau khi phục hồi lại tinh thần thì vội vàng lên tiếng, thật không ngờ Đại Hạ Vương triều lại có cao thủ như thế, không biết các hạ là thần thánh phương nào. Nói ra lời này, ánh mắt của hai lão giả kia cũng chỉ chăm chú nhìn vào Từ Dương, căn bản không thèm để ý đến hoàng đế Đại Hạ.
Thế nhưng đáp lại hai người, lại là thanh âm lạnh như băng vang lên, thân phận của ta là gì không quan trọng là các ngươi dùng phương thức như thế tiến vào hoàng triều đại hạ, thì có chút không được thích hợp. Nghe được lời này, hai lão giả kia liền quay sang nhìn nhau, vì không nhìn rõ được tu vi của Từ Dương Nông sâu ra sao, thế nên mới không người chắp tay hướng hoàng đế đại hạ nói, chúng ta là trưởng lão Vô Phong, Vô Kỵ của Thiên Kiếm Thánh Địa, bái kiến hạ hoàng. Đến đây cũng hết nội dung của tập này rồi, để biết Thiên Kiếm Thánh Địa có gây khó khăn gì cho hoàng triều đại hạ hay không, thì hẹn gặp mọi người trong tập sau nhé.